Xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình truyền hình An ninh ATV hôm nay do báo An ninh Thủ đô sản xuất. Mở đầu chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với một số tin tức đáng chú ý trong phần tin trong nước. Bộ trưởng Bộ Công an Trần Đại Quang tiếp đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam. Tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho lái phụ xe buýt Hà Nội. Công an thành phố Hà Nội thu giữ 3.000 sản phẩm đồ chơi không hóa đơn chứng từ. Làm rõ ổ nhóm giết người trên phố Phạm Văn Đồng. Thưa quý vị và các bạn, sáng ngày 7 tháng 8, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài David Sear, đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam nhân dịp ngài đại sứ kết thúc nhiệm kỳ công tác. Tại buổi tiếp, Đại tướng Trần Đại Quang cảm ơn và chúc mừng ngài David Sear đã kết thúc thành công nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam. Từ khi Việt Nam và Hoa Kỳ xác định thiết lập đối tác toàn diện, việc hợp tác giữa hai quốc gia đã đi vào chiều sâu và bước đầu đạt được những kết quả đặc biệt trong công tác phòng chống tội phạm và tình báo. Nhờ có sự gắn kết của ngài đại sứ và các cộng sự, Việt Nam đã được chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ nhiều phương tiện, thiết bị kỹ thuật và đào tạo cán bộ. Đại tướng Trần Đại Quang mong muốn kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, dù ở cương vị nào, ngài đại sứ cũng có những đóng góp vào sự phát triển của đất nước. Cảm ơn những tình cảm của Bộ trưởng Trần Đại Quang, ngài đại sứ hy vọng Việt Nam và Hoa Kỳ sẽ tiếp tục hợp tác hiệu quả, thiết thực vì hòa bình, lợi ích của nhân dân hai nước cũng như của khu vực và thế giới. Thưa quý vị và các bạn, sáng 7 tháng 8, Tổng công ty Vận tải Hà Nội đã tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho đội ngũ lái phụ xe buýt thuộc xí nghiệp xe buýt Thăng Long. Thông qua những hình ảnh trực quan, phim tư liệu, cán bộ phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã thông tin đến đội ngũ lái phụ xe buýt Thăng Long tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn, các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng có liên quan đến xe buýt, nội dung luật giao thông đường bộ và một số quy định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ đối với lái xe ô tô được quy định tại Nghị định 171 sửa đổi của Chính phủ. Đây là hoạt động hưởng ứng năm trật tự văn minh đô thị 2014 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội mà Tổng công ty Vận tải Hà Nội tổ chức nhằm nâng cao hiểu biết và ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ cho đội ngũ lái phụ xe. Thưa quý vị và các bạn, sáng 7 tháng 8, Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã tổ chức hội nghị tuyên truyền huấn luyện nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy và ký cam kết đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn phường Chương Dương. Tại hội nghị, bà con thuộc 12 tổ dân phố trong phường Chương Dương, quận Hoàn Kiếm đã được đại diện phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Hoàn Kiếm phổ biến kiến thức cơ bản về công tác cứu nạn, phòng cháy chữa cháy, đồng thời tập huấn các thao tác sử dụng bình bột cứu hỏa cá nhân cũng như các tình huống cơ bản thoát nạn khi xảy ra sự cố cháy để bà con nắm bắt được. Trong những năm qua, nhờ công tác tuyên truyền, tập huấn nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy được tổ chức thường xuyên, số vụ cháy đã có chiều hướng giảm dần, thiệt hại về người và tài sản cũng giảm đáng kể. Trong năm 2013, trên địa bàn quận Hoàn Kiếm đã xảy ra 7 vụ hỏa hoạn và 54 vụ sự cố cháy. So với năm 2012, số vụ hỏa hoạn và sự cố cháy giảm 40%. Thưa quý vị và các bạn, 6 tháng thực hiện chỉ thị số 01 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về năm trật tự và văn minh đô thị 2014, nhờ làm tốt công tác ban hành văn bản, đa dạng các hình thức tuyên truyền và quyết liệt trong chỉ đạo ra quân thực hiện, bộ mặt đô thị của quận Đống Đa đã có nhiều chuyển biến đáng ghi nhận. Lực lượng chức năng đã ra quân nhắc nhở, kiểm tra và xử lý đối với hàng nghìn trường hợp vi phạm trật tự đô thị, cơ bản đảm bảo việc phân luồng giao thông tại các nút, các khu vực trọng điểm, tháo dỡ hàng nghìn biển quảng cáo, mái che máy vẩy sai quy định, giải tỏa các điểm chợ cóc, chợ tạm, tình trạng lấn chiếm lòng hè đường từng bước giảm dần. Đặc biệt, nhiều hình thức tuyên truyền qua tờ rơi, loa truyền thanh, các phong trào của thanh niên, tổ dân phố về giữ gìn vệ sinh môi trường, an toàn giao thông đã được thực hiện, góp phần nâng cao ý thức người dân trong việc xây dựng hình ảnh thủ đô sáng xanh sạch đẹp. 6 tháng cuối năm, Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa phấn đấu thực hiện nghiêm túc hơn nữa chỉ thị 01 của Ủy ban Nhân dân thành phố. Song song với việc kiểm tra xử lý là công tác chỉnh trang hè phố cây xanh, đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân tham gia xây dựng nếp sống văn minh đô thị. Bất ngờ kiểm tra kho hàng tại khu tập thể 15 Cao Thắng, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội, tổ công tác đội chống hàng giả, phòng cảnh sát kinh tế, công an thành phố đã phối hợp với công an quận Hoàn Kiếm, công an phường Đồng Xuân phát hiện thu giữ 3.000 sản phẩm đồ chơi trẻ em không có hóa đơn chứng từ. Tại kho hàng số 503, khu tập thể 15 Cao Thắng, phường Đồng Xuân, quận Hoàn Kiếm, do Nguyễn Thu Hiền 44 tuổi ở Long Biên, Hà Nội làm chủ, cơ quan công an phát hiện 30 thùng các tông chứa 3.000 sản phẩm đồ chơi gồm những mã hàng như búp bê, ô tô, máy bay, con giống các loại. Toàn bộ lô hàng do Trung Quốc sản xuất, không có hóa đơn chứng từ. Chủ hàng khai nhận cung cấp sản phẩm cho những kiosk trong chợ Đồng Xuân và bán buôn cho các tỉnh lân cận.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ. Do quá bức xúc không làm chủ được bản thân nên Nguyễn Đăng Mạnh, 29 tuổi, trú tại tổ 5, Giáp Nhất, Nhân Chính, Thanh Xuân đã trở thành đối tượng cướp tài sản. Ngày 31 tháng 7, Mạnh đang chơi game online ở ngõ 1141 Giải Phóng thì có một đối tượng tên Tuấn gọi đến yêu cầu Mạnh chuyển 4.000 Bitcoin tiền ảo trị giá gần 3.500.000 đồng, sau đó sẽ có 2 người đến trả tiền. Khi nhìn thấy một đôi nam nữ, Mạnh tưởng là em Tuấn nên đã chuyển khoản. Khi họ đến tiền thì hai người kia đều nói không biết nên Mạnh đã đánh và cướp chiếc xe máy của nạn nhân. Công an quận Hoàng Mai xác định đôi nam nữ trên cũng là bị hại, do không có việc làm nên đã đăng tin tìm việc. Đối tượng tên Tuấn đã gọi điện yêu cầu đến gặp Mạnh, nói là em của Tuấn để nhờ Mạnh giới thiệu việc làm cho. Hiện vụ việc đang tiếp tục được đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàng Mai điều tra mở rộng. Thưa quý vị và các bạn, chỉ sau chưa đầy 12 giờ tích cực điều tra truy xét, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội, công an quận Bắc Từ Liêm đã xác định, bắt và vận động đầu thú 3 đối tượng liên quan đến vụ án manh động xảy ra trên đường Phạm Văn Đồng vào sáng ngày 5 tháng 8. Lực lượng chức năng đã làm rõ 3 đối tượng trong vụ án gồm Hoàng Anh Tuấn, 34 tuổi, trú tại Trung Giã Sóc Sơn, Lê Hồng Thuận, 22 tuổi, trú tại phường Thượng Đình, quận Thanh Xuân và Nguyễn Kim Bình, 43 tuổi, trú tại tổ 9 phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội. Tôi đã huy động toàn bộ lực lượng của đội điều tra trọng án 1 gồm 32 đồng chí và đội hình sự đặc nhiệm hơn 20 đồng chí và toàn bộ lực lượng hình sự của công an quận Bắc Từ Liêm, công an các phường của Nhuế 1, của Nhuế 2 và các phường lân cận để tập trung điều tra. Từ 23 giờ đến 3 giờ sáng ngày 6 tháng 8 thì đã vận động và bắt được 3 đối tượng. Theo lời khai của đối tượng, do bạn của Bình nợ nạn nhân số tiền gần 2 tỷ đồng nên nhiều lần đối tượng đã đi cùng bạn đến nhà nạn nhân để giải quyết công nợ. Tuy nhiên, bạn của Bình không trả được nợ nên hai bên nhiều lần xảy ra mâu thuẫn xô xát. Bản thân Bình khai do bị nạn nhân xúc phạm nên đã thuê Tuấn và Thuận với giá 30 triệu đồng để đánh gian mặt nạn nhân. Vụ án này thì xảy ra tại trên cái đường nút giao đèn xanh đèn đỏ của cái đường Phạm Văn Đồng gần số 47 Phạm Văn Đồng. Thì cái lưu lượng xe đi lại cái đường này rất đông, người qua lại các phương tiện ô tô, xe máy người lại rất đông. Và lại đối tượng gây án vào ban ngày thì đây là một vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng. Đối tượng là đối tượng manh động, rất manh động, côn đồ, thể hiện coi thường pháp luật, gây án ngay trên đường giao thông. Sáng ngày 5 tháng 8, Tuấn và Thuận đi theo xe của bị hại. Khi đến ngã ba Hoàng Quốc Việt, Phạm Văn Đồng đã chặn đầu xe người này và đâm chết nạn nhân ngay tại chỗ. Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng theo luật định. Tiếp theo chương trình là phần tin quốc tế. Thêm 5 trường hợp tử vong do dịch bệnh Ebola tại Nigeria. Trung Quốc đẩy nhanh việc tìm kiếm người mất tích trong trận động đất. Các chuyên gia quốc tế ngừng tìm kiếm tại hiện trường vụ máy bay MH17 rơi do lo ngại vấn đề an ninh. Dịch bệnh do virus Ebola đã xuất hiện tại thành phố đông đúc nhất ở Nigeria, Lagos, sau khi 5 trường hợp được xác nhận nhiễm virus và 1 người đã thiệt mạng. Đa phần những người bị nhiễm bệnh đều là các nhân viên y tế và một công dân người Mỹ. Chính phủ Nigeria đã kêu gọi sự hỗ trợ từ cộng đồng quốc tế. Chúng tôi cần thêm những người tình nguyện và các nhân viên y tế trong việc hỗ trợ phát hiện các khu vực có nguy cơ xuất hiện virus. Quan trọng hơn là tham gia chữa trị những người bị nhiễm bệnh, qua đó giữ lại cho họ một cơ hội sống dù là nhỏ nhất. Hôm 6 tháng 8, Tổng thống Liberia Ellen Johnson Sirleaf tuyên bố tình trạng khẩn cấp để đối phó với sự bùng phát của dịch bệnh Ebola. Trong tuyên bố chính thức, bà Sirleaf nói, chính phủ và người dân Liberia cần có các biện pháp đặc biệt để bảo vệ sự tồn vong của quốc gia và tính mạng của người dân. Tình trạng khẩn cấp sẽ kéo dài trong 90 ngày trên toàn bộ lãnh thổ nước Cộng hòa Liberia. Theo thông báo của Tổ chức Y tế Thế giới, đã có 932 trường hợp tử vong do nhiễm virus Ebola kể từ khi dịch bùng phát tại các nước Tây Phi. Lực lượng cứu hộ tại Trung Quốc đang cố gắng chạy đua với thời gian để tìm cách giải cứu những nạn nhân sống sót còn bị mắc kẹt trong các đống đổ nát sau vụ động đất vừa xảy ra hôm 3 tháng 8 ở tỉnh Vân Nam, Trung Quốc. Cơ quan thông tấn của nhà nước Trung Quốc Tân Hoa Xã đưa tin, số người thiệt mạng sau trận động đất mạnh 6,5 độ Richter này đã lên tới 598 người. Huyện Ludian và thành phố Long Đầu Sơn là nơi bị thiệt hại nặng nề nhất sau khi vụ động đất xảy ra vào tối hôm Chủ nhật 3 tháng 8. Những hy vọng tìm kiếm những người còn sống sót sau khi bị mắc kẹt trong các đống đổ nát ngày càng giảm đi. Thêm vào đó, lực lượng cứu hộ đang phải đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức trong khi thực hiện nhiệm vụ của mình vì khu vực xảy ra động đất là vùng núi cao và tình trạng lở đất đã cắt đứt nhiều tuyến đường giao thông.
Các nhà điều tra quốc tế đang làm việc tại hiện trường của vụ tai nạn máy bay MH17 bị bắn hạ ở khu vực miền đông Ukraine sẽ tạm ngừng công việc tìm kiếm thi thể các nạn nhân tại đây vì lo ngại rằng điều kiện làm việc không an toàn. Máy bay MH17 của hãng hàng không Malaysia Airlines bị bắn hạ tại Ukraine hồi tháng trước. Khi gặp nạn, trên máy bay có 298 người. Hầu hết các nạn nhân trên chuyến bay này đều mang quốc tịch Hà Lan. Chính phủ Hà Lan chịu trách nhiệm lãnh đạo chính trong công tác điều tra về nguyên nhân của vụ tai nạn. Tuy nhiên, lực lượng quân đội chính phủ Ukraine và lực lượng ly khai thân Nga vẫn tiếp tục có những cuộc giao tranh ác liệt trong khu vực này. Chính vì vậy, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte cho rằng quá nguy hiểm để tiếp tục các công việc điều tra. Ông Peter Jaap Albersberg, một quan chức Hà Lan cho hay, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte đã hạ lệnh rằng nhiệm vụ liên quan đến MH17 tại Ukraine không thể tiếp tục ở thời điểm hiện tại. Có khoảng 100 nhà điều tra đang tiến hành công việc tìm kiếm các thi thể nạn nhân tại hiện trường. Theo công ty điện lực Tokyo TEPCO của Nhật Bản, hãng vận hành nhà máy điện hạt nhân Fukushima Daiichi bị sự cố. Thiệt hại đối với nhiên liệu hạt nhân tại lò phản ứng số 3 có thể tồi tệ hơn dự đoán trước đó. Hầu hết nhiên liệu hạt nhân trong lò phản ứng số 3 nóng chảy qua lõi lò phản ứng và rơi xuống đáy bồn chứa. Đánh giá mới nhất này cho thấy công việc tháo dỡ lò phản ứng số 3 có thể gặp khó khăn hơn. Chính phủ của Tổng thống Barack Obama đang xem xét triển khai kế hoạch nhằm ngăn ngừa các công ty trong nước trốn tránh nghĩa vụ đóng thuế. Thời gian qua, nhiều công ty đã trốn thuế thông qua việc mua lại các công ty nước ngoài, sau đó thực hiện việc đóng thuế ở quốc gia nơi công ty đó có trụ sở chính. Để đối phó với cách thức này, Quốc hội Mỹ cần thông qua đạo luật ngăn chặn các doanh nghiệp đóng thuế ở một nước khác.